Xin chào các bạn. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm một chiếc đèn LED cầm tay siêu sáng. Với nguồn năng lượng dự trữ lớn, nó có thể phát sáng trong nhiều giờ đồng hồ và có thể sạc lại khi hết điện. Vật liệu chế tạo nên nó cũng rất đơn giản, chỉ là những đoạn ống nhựa được tái chế. Các bạn hãy xem cách tôi tạo ra nó như thế nào nhé.
Cảm ơn các bạn đã xem hết video, thấy hay thì hãy để lại cho mình một like, một đăng ký kênh để theo dõi những video tiếp theo từ mình nhé.